Rồi chào tất cả các bạn nhé. Bây giờ thì hôm trước ấy, bài số 1, bài số 2 và bài số 3. Hôm nay là bài số 4. Thì bài số 3 ấy, cái video mình ấy là làm đã hoàn thiện được hết rồi, thành hình một bộ bàn ghế như thế này. Thì bây giờ ấy, bài số 4 này ấy, mình sẽ tiếp tục, mình sẽ bước tiếp theo, mình sẽ xuất một cái bản vẽ sản xuất cho các bạn biết là cái lệnh xuất nó như thế nào và xuất bản vẽ ra sao mà nhanh, và chúng ta vẫn sửa được từ 3D và bản vẽ 2D vẫn cập nhật sửa theo cho chúng ta. Đó là một cái điều rất và tuyệt vời, không ai biết. Thì đầu tiên ấy, để sơ qua ấy, mình sẽ nói như thế này. Hiện tại là ở đây đang là trang mình đang vẽ bên model. Còn khi xuất bản vẽ là mình vẽ xuất sang bên này không? Được chưa? Đấy. Xuất sang bên này. Xuất sang bên này này. Được chưa? Thì xuất sang bên này thì mình sẽ chỉ cách xuất cho anh em bản vẽ nó nhanh nhất, xuất cho chúng ta cái bản vẽ cái bàn này thôi. Ok. Ta sẽ chuyển sang thành 2D. VS Enter, chọn 2 Enter. Đấy. Bây giờ ta chỉ xuất đọc mỗi cái bàn này thôi nha. Ta chọn đối tượng của cái bàn này, những cái nào của cái bàn ta chọn đi. Chưa? Đây ấy, là chúng ta sẽ chọn như vậy. Rồi xong tôi sẽ nói cho các bạn biết là nó sẽ hiệu quả như thế nào. Chưa? Rồi ta chọn cái bàn như thế này. Tiếp theo ấy là ta dùng ở đây này, chúng ta không thấy có này, ta vào Home, chọn cái lệnh này, bát xe, nhớ nha, bát xe. Khi nhấp vào đó ta chọn chữ Form tới Modi của bên Packet, còn ở bên dưới ấy, là Form tới Inventor. Rồi ta chọn vào đây. Khi chọn vào đó chúng ta thấy hiển thị ở đây nó sẽ lên chữ Layout. Rồi bây giờ ta thực hiện như thế này. Ta tiếp theo ta sẽ chọn vào cái bàn như thế này để ta xuất, chỉ chọn đối tượng cái bàn thôi. Chưa? Rồi cái chân đấy. Rồi khi chọn xong vậy, ta chọn vào bát xe. Ở cái lệnh này nó có hai mục, một mục là xuất sang trực tiếp trong phần mềm chúng ta đang vẽ AutoCAD, hai nữa là chúng ta sẽ xuất sang file 3D cho Inventor, cũng đều được cả. Thì bây giờ chúng ta đang học là xuất sang bên chính cái trang vẽ, chúng ta chọn đây. Rồi sau ấy, ở đây nó hiện lên chữ Layout, thì bây giờ ta chọn chữ Layout là Enter. Thì nó sang đây là cái layout thứ nhất, là layout 1. Thì ở đây ấy, khi chúng ta này nhìn này, phía trên thanh công cụ có một tỷ lệ. Đây nó có thể là tỷ lệ bao nhiêu là tùy chúng ta. Ok, đây là ta đang để tỷ lệ 11. Rồi ta nhấp vào đây, ta Enter, được chưa? Rồi khi Enter xong rồi ấy, là nó đã chọn cho ta một cái. Tiếp tục ta đưa lên phía trên nha, cứ từ từ chúng ta làm. Nhấp chuột một lần nữa, tiếp tục chúng ta đưa sang phía dưới, nhấp chuột một nữa. Rồi nếu ta chuyển lên như thế này á, thì là ta được cái hình 3D như thế này. Nhấp luôn Enter. Chưa? Đó, nó ra bản vẽ của chúng ta như vậy. Hôm trước ấy, có một bạn hỏi mình là anh ơi, em muốn hỏi là cái bàn này em muốn xuất ra 3D như sang bên này để cho nó theo một cái hướng mình tùy chỉnh. Thì ok, mình sẽ nói luôn ở trong bài này cho bạn đó, tại vì cũng thực sự rất là bận, mấy nay mình cũng không có làm gì được. Thì mình sẽ nói luôn, đây là mình đang xuất là như thế này. Còn cái hướng mà chúng ta xuất sang đây mà muốn cái hình này nó nằm ngang, nằm dọc hay là nó nằm ngược lên ngược xuống là chúng ta đều làm được.
Tiếp tục đây nhá, đề xuất cái hình này nó nằm ngửa lên 3D hoặc tùy chỉnh chúng ta, thì chúng ta vào đây lại tiếp tục sang model, vẫn chọn đối tượng là cái bàn đấy nha. Rồi còn nhiều cái bước nữa, tí nữa mình sẽ nói cho anh em hết trong cái bài này. Ta sẽ dùng 3DO Enter, được chưa? Đấy, bây giờ ta muốn cái bàn nó nằm nghiêng như thế này. Này, VS Enter, ta chọn EAC Enter đi. Đấy, nó nằm như thế này. Hiện tại như thế này nó sẽ khó, thì thôi bây giờ tôi sẽ xóa mấy cái ghế đi để cho anh em nó dễ nhìn nha. Xóa mấy ghế đi. Mấy file gốc này anh em cần nào thì cứ viết bình luận bên dưới rồi mình sẽ gửi cho. Đây, 3DO Enter. Ta muốn nó nhìn nó hình từ dưới nó như thế này này, thì bây giờ ta cũng dùng chọn đối tượng. Chết rồi, nhầm rồi. Ta chọn đối tượng này nha. Ta cũng dùng lệnh path share cũng vào đây, Enter. Chưa? Nhưng khi sang đây nó thành mặt chiếu như thế này. Anh em này, chú ý này, nhìn trên bên tay phải góc màn hình có chữ là Connected. Chưa? Thì khi bên model chúng ta hình như thế nào á, thì sang bên này á, nó sẽ chọn cho ta cái hướng như thế. Ta chọn chế độ để 11 thì như vậy. Ok. Enter. Đấy. Bây giờ cái này ta sẽ xóa ẩn cái này đi. Ẩn cái nút đường cắt trong ấy ra không cần thiết. Ta ẩn đi. Ok. Cái này thế ta ẩn đi, chứ nhấp đúp 2 lần vào, chọn đây, ẩn đi. Yeah. Rồi ngay cả cái này ta ẩn được. Tiếp bây giờ muốn cái bàn này mà nó thêm một cái nữa, nó lật ngược lên nữa, thì hiện tại quy định của nó chỉ có lên được như thế này thôi. Thì bây giờ muốn lật được nữa thì ta lại trở lại thế này đi. Đây, ta sẽ copy thêm một cái ra. Này, copy. Cứ từ từ chúng ta làm, hiểu không? Rồi ta sẽ nhớ là dùng cái này quay đối tượng là RT hôm trước ấy. Tôi đã chỉ cho anh em rồi đấy. Enter. Chọn cái điểm này, kéo sang cho nó theo trục này, nó quay là 180 độ. Ok. Enter. Thì như thế này á, chúng ta sẽ vẽ được rồi. Rồi chúng ta quay 3DO. Chúng ta quay nó như thế nào thì tùy chúng ta thôi, hiểu không? Đấy. Rồi chúng ta sẽ đưa cái này lên, cho họ biết là cái cách lắp ráp ra sao. Kéo này lên, di chuyển lên, chưa? Đấy, cái này nó đang là hai cái, ta xóa bớt này đi nha. Rồi cái này nữa, ta cũng chọn đối tượng này, ta kéo lên. Đó, cái này đang dư hai cái. Ok. Rồi có thể ta đưa cái này xuống tiếp một chút để cho người ta nhìn dễ. 3DO, ta nhìn xem hướng nào để cho nó hợp lý với ta. Yeah. Hợp lý với ta thì ta sẽ làm, chứ không có gì hết. Di chuyển này lên một chút. Rồi 3DO. Yeah. Ví dụ như thế này. Thì bây giờ ta cũng lại chọn đối tượng này. Ta nhận lại vào bát xe, ta chọn sang Enter. Thì nó đang như thế này thì ta phải chọn cái hình để cho nó ấy, rồi chọn cái tỷ lệ nó lên 1:2 vậy. Có nghĩa là chúng ta muốn người ta đã viết chương trình ấy, cho người ta ấy,
cho mình sử dụng ấy, thì họ cũng muốn là mình dễ sử dụng nhất, chứ chẳng ai người ta viết chương trình ra rồi xong người ta lại cho mình là không muốn cho mình sử dụng. Cái điều đó là tuyệt đối là không có, nên rất chi là dễ, tại vì chúng ta phải tìm hiểu và chúng ta phải thực sự tìm hiểu cái điều đó. Bây giờ đây chúng ta nhìn này, nhìn cái này nó không có thực tế là 3D này, nó bị mất đi, nó chả có hiện cái đường viền hay là đường gì cả, rồi các góc bo đây là nó không có. Bây giờ ta nhấp vào cái này, ta chọn ở đây chữ Entity này, ở đây nó có nhiều hiển thị, chúng ta chọn hiển thị này, thấy chưa, thì lập tức ấy, nó sẽ hiện lên cho ta thể hiện ở chỗ nào này, Enter. Đấy, đó là những cái lên cái bài học này rất là hữu ích cho tất cả các bạn mà làm trong ngành nội thất mà vẽ. Đấy, rồi chúng ta cũng có thể nhấp vào đây, chọn thêm cái biểu tượng nữa này, cho nó hiện lên đầy đủ. Đấy, ví dụ như vậy, Enter. Chưa? Như vậy là đã giải quyết cho một cái bạn hôm trước có hỏi mình. Rồi chúng ta muốn làm sao cũng được, là nó sẽ tự động nó sẽ xuất ra như thế này. Đó là một cái cách xuất bản vẽ ở bên cái này bét xe này. Còn ấy, bạn ấy cũng hỏi thêm với mình nữa là anh ơi, tại sao mà bên model này nó lại không có cái lệnh bắt xe? Thì thực ra bên model cũng đều có cả nha. Này, có cái lệnh bắt xe này luôn nha, chứ không phải là không. Nhưng cái lệnh bắt xe này á, nó chỉ hữu dụng khi mình xuất từ bản vẽ ở bên trang model sang bên trang layout thôi. Còn cái cách mà không cần xuất bằng lệnh bắt xe này thì bài sau mình sẽ giải thích cho các bạn thêm cái bài đó, được chưa? Tiếp theo, bây giờ ta sẽ đưa nó lên một chút. Ok, thì ở đây ta sẽ có là 1, 2, 3 hình chiếu. Đường nát cắt chúng ta đã là có sẵn rồi nha. Bây giờ ấy, có một cái điều nữa là anh em phải xem tất cả những cái bài trước ấy, là mình cũng nói về cái vấn đề đường nét cắt này, khi nó như thế nào, nó xuất ra nó như thế nào này. Trong những cái bài video theo dõi của mình bên trong là mình đã có nói hết cho tất cả anh em các bạn rồi, thì các bạn cố gắng xem lại những cái video cũ để cho nó mình thực hiện cho nó hữu ích. Hai nữa là nhiều khi các bạn xem ấy, là các bạn đừng có tua đi này, chúng ta có những cái chỗ chúng ta nói mà quan trọng thì chúng ta lại không nghe được, nên nó rất chi là lãng phí, mất thời gian của mình, và cũng lại đôi khi là anh em cũng không hiểu được nhiều cái câu chuyện và vấn đề của cái bài học nó như thế nào. Ok, bây giờ bài này mình chỉ thực hiện xuất thôi. Bây giờ trong những cái này là có bản vẽ tổng thể rồi, được chưa? Rồi mình sẽ xuất chi tiết từng cái một. Thì đây, cái bài này, đây là cái mặt bàn, được chưa? Rồi mình sẽ xuất từ cái mặt bàn ra một, cũng vào bát xe rồi tiếp tục. Cái phương án của nó là nó sẽ làm như vậy. Thì khi xuất một cái mặt bàn ra như thế này để tiếp theo này, thì bạn thấy này, nó sẽ trước mắt nó sẽ chọn cho chúng ta là cái mặt trước đây, form. Nhưng thường á, mình sẽ lên dùng là mình sẽ tùy anh em nhé, như mình thì mình hay vẽ là mình sẽ dùng top chưa, và tỷ lệ 11. Ok, nhấp vào đây, enter. Đấy, thì có thể là mình kéo sang như thế này, có thể là mình kéo xuống như thế này, đều được cả. Đấy, nhưng mình kéo lên kéo xuống như thế này ấy, thì chúng ta chỉ nhìn thấy từ mặt trước và thôi, chúng ta không nhìn thấy có cái mặt cắt ở đây. Thấy chưa? Thì để mà muốn làm được mặt cắt thế, có thể là cái này ta làm đây nó đang bị mất như thế này này, thì chúng ta sẽ chọn cái lệnh nhấp vào cái đối tượng chính của nó và chọn cái lệnh insert này lên. Rồi, enter.
Đây cũng thế nè, nó không còn cái đường led đứt nữa, chúng ta chọn đây. Rồi, enter. Thì bây giờ này, như mặt dưới này nhìn trước vào cho chúng ta nhìn thấy là nó có cái này, nó chỉ có nhìn, nó không có mặt cắt của cái này. Xóa này đi. Là thôi. U đi, ta di chuyển ra đây một chút. Nhớ nha, khi cái này nó di chuyển này nó theo đường một đường thẳng như thế này chứ không bao giờ có chuyện mà kéo lên kéo xuống được. Chưa? Bây giờ muốn thêm cái mặt cắt ở đây. Thì để chúng ta biết cái lỗ này nó là như thế nào. Lỗ khoan này. Bắt đầu ta nhấp vào layout này. Nhấp vào cái chữ layout bên này nha. Chúng ta nhìn này, ở đây nó có nhiều cái dạng mặt cắt. Bây giờ ta sẽ chọn vào đây. Ta chọn cắt là cắt như thế nào, cắt full hay cái này các bạn sẽ tìm hiểu dần. Mình sẽ thường là chọn là cắt full như thế này đi, tại vì những cái này nó cũng dễ. Bây giờ ta muốn cắt đúng cái lỗ này để kéo lên thì ta đưa thế này, kéo xuống. Ok. Rồi ta enter. Ra đây, nhấp chuột này. Enter. Đấy. Thì tự động á, nó sẽ cái thông số mà cái tiếng Anh á, mà Senetron này á, tỷ lệ này và set này là tỷ lệ này, thì vào cái tên số tự động này thì cái này á, ở cái bài trước mình cũng có nói rồi, không? Thì cái này á, anh em sẽ tìm hiểu, chịu khó theo dõi, mình sẽ chỉ cho các bạn về cái đặt cái thông số kích thước lại này. Nếu mà anh em có gì thắc mắc thì cứ viết bình luận, xong mình sẽ làm chi tiết lại cho anh em, vướng chỗ nào vào chỗ nào chưa hiểu. Chưa? Như thế này thì chúng ta chỉ việc đo thôi. Tiếp theo nữa là để giải quyết cái phần khung này là nóc rồi. Bây giờ muốn cái này á, mà để cho nó có một cái hình ra đây nữa thì ta sẽ chọn vào đây, chọn vào cái đối tượng này, ta nhấp vào đây, ta kéo lên, ta đưa sang ha, để cho họ biết là đấy là cái mặt ha. Rồi tiếp theo đó, cái này cũng muốn có mặt cắt để họ nhìn thấy ha, thì ta cũng nhấp vào đây, pen tiền, chọn đối tượng này ha. Đấy, nó sẽ đưa ra như thế này cho ta. Enter. Đấy, nó đưa ra như này luôn. Sau khi mà tí chúng ta sửa 2D gì nữa nó cũng có luôn. Được chưa? Rồi nếu mà muốn cái hình này nó như thế này thì có thể ta xóa này đi, ta cắt thêm cái dạng dưới như này nữa thì cũng ok thôi. Đó, đây, chọn đây, chọn đi thẳng sang đây luôn, kéo xuống dưới. Enter. Đấy, nó cũng ra cái mặt cắt như này. Muốn thêm một cái hình này nữa thì cũng vào đây, chọn đối tượng ra đây, chưa, enter. Đấy, rất chi là hữu ích cho chúng ta làm những phải không. Và đường cắt các thứ là tiêu chuẩn, nó rất chi là đẹp. Khi chúng ta đặt những cái này chuẩn rồi thì tất cả những cái gì bản vẽ chúng ta đang làm rất chi là đẹp. Rồi để tiếp tục á, thì bây giờ lại khơi khung này, ta lại vào đây 3DO, chúng ta nhòm. Bây giờ muốn xuất một cái khung này ra, rồi chọn cái khung chân này, ok, lại vào bát sen này, nhẹ, enter. Đấy chưa? Rồi chọn tỷ lệ cho nó 11. Cái này chúng ta thấy là chọn trên chọn dưới thì cũng tùy anh em ha. Có thể mặt trước này luôn cũng được, nhưng mà chọn thường lên chọn mặt top để chúng ta dễ làm. Nhấp một điểm, chọn mặt top thì chúng ta sẽ làm như thế này nó tốt hơn. Enter, kéo được mặt xuống hông này, rồi kéo được sang đây luôn. Đấy, như cái này thì chúng ta không cần. Rồi, enter. Đấy, như vậy chúng ta sẽ được cái khung rồi. Rất đơn giản. Rồi, muốn di chuyển nó sát này như vậy cho nó dễ đo kích thước. Rồi bây giờ muốn cái này nó có hình cái chân ra đây để người ta nhìn trên bản vẽ, người ta nhìn dễ. Chúng ta cũng lại bắt đầu tiếp tục
nhấp vào nút layout, chọn sang Proceed Skin này, kéo sang, nói chưa? Đấy, enter. Rồi thì ở đây chúng ta lại có cái này, đặc biệt hơn nữa này, khi chúng ta xuất như này hoặc là những cái bản vẽ chỗ này, kéo này ra, chúng ta muốn phóng lớn chỗ này ra để cho người ta nhìn, người ta hiểu rõ cái chỗ này. Bài này thì mình sẽ nói sơ cái này trước, còn hôm nào anh em ấy tôi sẽ nói tiếp tục về cái chỗ này, kỹ thuật này. Muốn phóng lớn được cái này to ra mà không thay đổi kích thước và đo vẫn ok, chúng ta vào đây Design, chọn cái chọn hình vuông hay là chọn dạng hình tròn, thì chọn hình tròn, nhấp vào đây, kéo này lớn lên, ok. Rồi á, tỷ lệ muốn bao nhiêu? Lớn hơn bình thường 1/4 cho nó to ra đi, dễ nhìn kìa. Rồi enter. Đấy, đưa này sang thì nó lớn to không? Nhưng trên như thế này chúng ta vẫn đo các thứ rất tần tật, đo là đều như nhau hết. DNI này tự động nó sẽ căn đúng cái kích thước cho chúng ta đo, 10mm, 18mm, 9mm, 25mm. Rồi bây giờ ở đây là chúng ta phóng 4 lần lên nhé. Đây chúng ta vẫn đo này, 10mm, thấy chưa? 18mm, thấy chưa? Vẫn 35mm. Rồi bên này ta cũng đo luôn, thấy chưa? Vì chúng ta nhìn cái đường viền chấm này là khi chúng ta đưa vào đấy ta đo kích thước là cái thằng phần mềm cái phần mềm này nó tự động nó đã căn chỉnh cho chúng ta rồi, đã tự tính toán rồi, rất chi là tốt luôn cái phần mềm này, chưa? Rồi xong như thế này chúng ta chỉ cần đo kích thước thôi, chúng ta đo như thế nào thì kích thước nó vẫn như thế. Đấy, nó không thay đổi cho chúng ta được. Đấy, chứ không phải là chúng ta bận lại. Nó khó khăn khi chúng ta không biết sử dụng đến nó thì điều đó nó mới khó khăn, còn khi chúng ta biết sử dụng đến nó thì nó rất chi là dễ. Bây giờ chúng ta muốn xét xuất từ một bản vẽ có khung chuẩn tốt như này rồi, tổng thể rồi, bây giờ chúng ta muốn xuất riêng biệt cho một cái thanh ngang này ra để làm bản vẽ chi tiết nữa, thì chúng ta chỉ chọn một cái thanh ngang đó thôi, không như là một cái này. Rồi ta cũng vào đây, ok, chọn, rồi chọn tỷ lệ 11, rồi chọn từ trên xuống đi, rồi nhấp vào chuột, enter, kéo xuống bên dưới, enter, kéo sang ngang, enter, kéo sang đây, đấy, enter. Còn bây giờ muốn cái này mà nó quay theo chủ động như thế nào thì chúng ta cũng sang bên kia, ta quay cái bàn lên rồi xong chúng ta sẽ quay được bình thường. Rồi tắt những này đi để chế độ bình thường thôi, không cần phải ấy. Rồi cái này cũng có thể là nhấp vào đây, như bạn nào muốn là nhấp vào đây, không để chế độ này thì ta chọn cái chế độ nó đậm đà hơn tí. Đấy, nhìn cho nó đẹp nha. Rồi tất cả những cái này chúng ta cũng đều có thể là thay đổi lại cái như thế này được, vì nó là liên kết từ thằng 3D lên sang 2D, nhưng nó không phá vỡ cái sự lựa chọn của đối tượng chúng ta. Khi chúng ta sửa 3D thì 2D bên này sẽ tự động mặc chiếc trên màn hình nó là 2D, nhưng nó là thực chất từ thằng hình 3D nó liên kết sang. Rồi thì như để thế này thì chúng ta cũng thể dễ nhìn hoặc có thể là khó nhìn, nhưng mà mình thì mình thường là mình để chế độ là nét này thôi. Đấy, rồi như thế này xong chúng ta chỉ có việc đo thôi, thì cái độ này và cái độ xéo của nó là chính xác như thế nào là đều như vậy. 3D vẽ sao thì 2D như vậy. Rồi ok, đó là
sơ khảo để sau này chúng ta sẽ biết chi tiết là như vậy. Còn bây giờ này, như cái này cũng cái nỗ này, rồi cũng cái này, muốn to ra cũng to ra luôn, cũng chọn vào layout, rồi bên display chọn vào đây, nhấp cái này phóng lớn lên cho nó to ra đây, chưa, enter. Đấy, thì tự động nó sẽ lớn. Kích thước đo chúng ta đo đây, không thay đổi cái gì hết, rất là đơn giản. Được. Bây giờ này, tiếp tục bước tiếp theo như bài tôi nói nữa là muốn sửa cái này mà bên này nó có tự động nhảy hay không. Thì bây giờ đơn giản nhất, trên cái mặt bàn này, chú ý nhé, trên cái mặt bàn này chúng ta không có một cái lỗ nào hết. Bây giờ chúng ta sẽ làm xem ở đây nó có thay đổi hay không. Rồi, 3DO. Rồi, bây giờ tôi sẽ vẽ luôn cho anh em một cái nỗ hình vuông đi. REC. Rồi, bây giờ ta x-ray cái này lên. EXT trừ xuống, rồi ta trừ này, SU này, trừ đi xem. Đấy, vậy là bên 3D cái này là có cái lỗ rồi này. Thực tế chúng ta nhìn thấy là như vậy. Rồi, Ctrl S lại. Sang bên layout này, thấy chưa? Đấy, các bạn thấy không? Tự động nó đã có cái lỗ ra này. Có nghĩa là cái lỗ bên 3D bao nhiêu thì cái này nó ra lỗ bấy nhiêu. Nó không có gì là khác một chút nào hết. Đó là bài hôm nay là cái dùng lệnh best share này là rất chi là tuyệt vời đấy không? 65.5 và đây cũng là 12,75. Và tất cả không phải nào liên quan đến cái mặt mà thay đổi là đều có thay đổi hết nha. Từ cả hình 3D nó cũng thay đổi, chúng ta cũng phải thay đổi chỉnh sửa gì. Bây giờ mà chúng ta vẽ 2D xong chúng ta cứ ngồi chúng ta chỉnh sửa từng tí từng ly, trời ơi, thời gian đâu. Lại ông chủ nhà máy ông lại chửi, ông lại nói thôi, cũng rất chi là khó, đúng không? Rồi tiếp theo, để giờ chúng ta sẽ giống như cái này nữa. Chúng ta muốn bo cái này cho nó cong hơn tí nữa, hay là ta muốn làm một cái gì nữa thì đều sự thay đổi. Ở bên 3D thì bên 2D nó thay đổi đều giống nhau. Rồi, như vậy là chúng ta đã hiểu được cái vấn đề cái lệnh bắt xe nó như thế nào. Rất chi là hiệu quả, không? Rất chi là ứng dụng, chứ không phải chúng ta nghĩ đơn giản. Chúng ta phải thật sự theo dõi và chúng ta tìm hiểu. Rồi, ok. Vậy là hôm nay đi, bài chúng ta sẽ là kết thúc ở tại đây. Thì tôi cũng rất mong tất cả anh em khi chúng ta đã xem thì cố gắng chúng ta xem chi tiết, và chúng ta sẽ đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ tất cả cho anh em bạn bè chúng ta hoặc mọi người, để mọi người có thể nhìn thấy và mọi người có thể là học và cũng có thể kiếm được một công việc tốt. Không làm bên thiết kế thì vẽ bên xây dựng, vẽ bên cơ khí, vẽ bên gì cũng được, gì đều vẽ được cả nha. Bên chế tạo máy móc tất đều làm như vậy, hiệu quả. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn.